Công chúa ngủ trong rừng. Ngày xưa, có một ông vua và một bà hoàng hậu, ngày nào cũng mong ước gì mình có một đứa con nhỉ? Nhưng ước hoài mà vua và hoàng hậu vẫn chưa có con. Một hôm hoàng hậu đang đi tắm, thì có một con ếch ở dưới nước nhảy lên bờ và nói: "Điều bà ước bấy lâu sẽ thành sự thực. Năm nay bà sẽ sinh con gái đấy." Lời ếch tiên tri quả là đúng. Hoàng hậu sinh được một cô con gái đẹp tuyệt trần. Vua thích lắm, mở hội lớn ăn mừng. Vua mời tất cả bà con họ hàng, bạn bè, thân thuộc, mời tất cả các bà mụ đến để họ tận tâm chăm sóc thương yêu con mình. Bấy giờ trong nước có 13 bà mụ, nhưng vua chỉ có 12 đĩa vàng. Do đó một bà mụ không được mời. Hội hè linh đình, lúc tiệc sắp tàn, các bà mụ niệm chú chúc mừng cho công chúa. Bà đầu chúc đức hạnh, bà thứ hai chúc sắc đẹp, bà thứ ba chúc giàu sang phú quý. Cứ như vậy các bà mụ chúc cho công chúa tất cả những điều tốt đẹp nhất. Bà thứ 11 vừa dứt lời thì bỗng bà mụ thứ 13 xuất hiện. Bà muốn trả thù, xăm tiến tới chỗ công chúa, chẳng thèm nhìn ai, chào ai. Bà hét lớn: "Đến năm thứ 15, công chúa sẽ bị mũi quay sợi đâm phải rồi lăn ra chết." Rồi chẳng thèm nói thêm lửa lời, bà đi ra khỏi phòng. Mọi người còn chưa hết kinh hoàng thì bà thứ 12 bước ra. Tuy chưa niệm chú chúc tụng công chúa, lời của bà cũng không được giải chú độc kia, mà chỉ là giảm nhẹ được thôi. Bà nói: "Công chúa sẽ không chết, mà chỉ ngủ một giấc dài 100 năm." Vua muốn tránh cho con khỏi bị nạn, nên ra lệnh cấm cả nước kéo sợi. Tất cả lời chúc của bà mụ đều thành sự thực. Công chúa xinh đẹp, đức hạnh, thùy mị, thông minh, ai ai cũng phải yêu. Chuyện xảy ra đúng lúc công chúa tròn 15 tuổi. Hôm ấy vua và hoàng hậu đi vắng, công chúa ở nhà một mình. Nàng đi lang thang khắp cung điện, tạt xem tất cả các buồng. Sau cùng nàng đến một cầu thang, trèo từng bậc thang đến một phòng và đứng bên cửa sổ. Ô khóa có cắm một chiếc chìa khóa đã rỉ. Nàng cầm chiếc chìa khóa quay đi quay lại, mở tung cửa ra. Trong buồng có một bà già đang ngồi chăm chú kéo sợi. Nàng hỏi: "Cháu chào bà làm gì vậy?" Bà lão gật gù đáp: "Bà đang kéo sợi." "Cái gì chạy nhanh như cắt thế kia hả bà?" Nàng vừa mới sờ vào cái sa kéo sợi thì lời chú của bà mụ thứ 13 đã hiệu nghiệm. Nàng bị mũi quay đâm vào tay, rồi ngã lăn xuống giường và ngủ thiếp đi. Cùng lúc đó, cả cung điện cũng rơi vào giấc ngủ triền miên. Vua và hoàng hậu vừa về, mới bước chân vào buồng đã ngủ luôn. Cả triều đình cũng lăn ra ngủ. Ngựa trong buồng, chó ngoài sân, bồ câu trên mái nhà cũng đều ngủ tất cả. Ngọn lửa trong bếp đang chập chờn cũng đứng lặng, thịt quay cũng ngừng xèo xèo. Bác đầu bếp và chú phụ bếp cũng lăn ra ngủ. Gió ngừng thổi, cây lâu đài cũng không một chiếc lá rụng. Quanh lâu đài, bụi hồng gai mỗi ngày mọc thêm một rậm, phủ kín cả lâu đài, chẳng còn nhìn thấy gì nữa. Rồi ở trong miền ấy, nhân dân truyền tụng lại là có một bông hồng xinh đẹp đang ngủ triền miên. Người ta gọi cô công chúa là công chúa Hoa Hồng. Thỉnh thoảng có một vài hoàng tử nghe kể về câu chuyện truyền thuyết ấy đã chui qua bụi hoa hồng để tìm cách vào lâu đài. Nhưng bụi gai như có tay giữ chặt họ lại, khiến họ không thể nào vào được. Cứ thế 5 tháng trôi qua. Một ngày kia có một hoàng tử từ nước nọ đi tới. Chàng nghe ông lão kể lại rằng qua bụi gai có một lâu đài
Ở trong đó có nàng công chúa Hoa Hồng ngủ triền miên đã được 100 năm. Vua, hoàng hậu và cả cung đình đều ngủ. Ông lão còn bảo, theo lời tổ phụ kể lại, có nhiều hoàng tử đã tìm cách chui qua bụi hoa hồng nhưng đều bị mắc lại ở đó. Nghe xong, hoàng tử nói, con không sợ, con muốn tới đó để gặp nàng hoa hồng xinh đẹp. Ông lão hết sức can ngăn, nhưng hoàng tử không nghe. Hạn ngủ triền miên 100 năm đã qua. Đã đến lúc công chúa Hoa Hồng tỉnh giấc. Hoàng tử đi đến gần bụi gai thì toàn thấy những bông hoa tươi đẹp nở đón chào, giãn lối để chàng đi khỏi bị dây sát. Chàng đi đến đâu, bụi hoa hồng khép lại tới đó. Vào tới sân lâu đài, chàng thấy ngựa và con chó tam thể đang nằm ngủ. Trên mái nhà, chim bồ câu rúc cánh lặng lẽ. Chàng đi vào cung, thấy đầu bếp cũng đang ngủ. Còn có hầu gái cũng thiếp đi, trên tay còn làm dang dở con gà lông đen. Chàng đi vào điện chính, thấy cả triều đình đều đang ngủ. Trên ngai vàng, vua và hoàng hậu cũng đang ngủ. Cảnh vật im lìm, như có thể nghe rõ hơi thở của chàng. Chàng tiếp tục đi, đến trước một căn phòng. Đó chính là nơi công chúa Hoa Hồng đang ngủ. Chàng mở cửa, bước vào, thấy nàng đang nằm, dáng đẹp lộng lẫy. Chàng nhìn ngắm không rời mắt, rồi nâng tay nàng lên và hôn. Chàng vừa đụng tới tay của nàng thì công chúa Hoa Hồng bừng tỉnh. Nàng mở mắt nhìn chàng trìu mến. Hai người dắt tay nhau đi xuống lầu. Rồi hoàng hậu, vua và cả triều đình đều tỉnh dậy. Ngựa ngoài sân cũng quẫy mình, chó săn nhảy lên ngoe ngoẩy đuôi, chim bồ câu cũng cất cánh bay đi. Thịt quay cũng xèo xèo, bác đầu bếp, phụ bếp cũng tỉnh dậy. Cô hầu gái cũng làm nốt lông gà. Và lễ cưới của hoàng tử công chúa được vua và hoàng hậu tổ chức linh đình. Kể từ đó trở đi, hai vợ chồng công chúa Hoa Hồng sống trọn đời hạnh phúc.